Phật từng nghe qua bài ca dao mà sao vẫn không độ nàng. Một tiếng mõ không che đi vạn ý vàng, là vì ngàn hoa phù thương thư đường xưa loang lộ vết máu mộng này.안녕하세요. 오늘은 제 생일입니다. Ê, lấy cái màn đến sáu rồi, ngồi lên mà đỏ đẹp hơn rồi.
từng đầu. Không có bánh.